Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu video rất là đặc biệt. Đó chính là đầu Victor model là HRD470. Đầu này có model xuất khẩu sang nước ngoài là GVC HRD470 và GVC HRD470U. Đầu này có size là 34cm. Đầu này được thiết kế ra nhằm để sử dụng trong các dàn trung hi-fi. Dàn trung hi-fi bao gồm những cái thớ đặt chồng lên nhau, chẳng hạn như là ampli nè, rồi tuner, equalizer, rồi cassette hai học, vân vân. Đây chẳng hạn như tôi đặt chung với lại cái bộ equalizer này rất là hợp, chúng có cùng size với nhau. Hai bên mặt trước của máy sẽ có gắn tay rắc nhìn rất đẹp. Một điều rất đặc biệt ở máy này đó chính là hộp băng sẽ nằm bên phải và chúng ta sẽ nhét băng theo chiều dọc. Một thiết kế rất độc đáo ha, nó khác hẳn với là những cái máy thông thường. Máy thông thường chúng ta sẽ nhét theo chiều ngang, còn máy này là nhét theo chiều dọc. Sở dĩ thiết kế như vậy là do máy này chỉ có size 34 mà thôi, cho nên là cái chiều ngang này có giới hạn. Chúng ta thấy là cái đồng hồ watt này nó khá là lớn, nó hiển thị rất nhiều thông tin. Vì thiết kế hộp băng theo chiều dọc thì là cửa băng này sẽ nhỏ, và từ đó là sẽ có đủ không gian bố trí cho cả đồng hồ watt và cả hộp băng này. Cửa băng rất là nhỏ. Máy này thuộc dạng là máy hi-fi và sử dụng đầu từ EX4. Ngoài ra đây còn là máy HQ nữa, cho chất lượng rất tốt. Đồng hồ watt này sẽ hiển thị timer, counter, các món hoạt động của máy, rồi RAM, ngày tháng, và đây chính là hai đèn TPU dùng để chỉ thị mức audio. Đây chính là các phím vận hành thao tác băng cơ bản, được thiết kế rất vuông vức và gọn gàng. Thiết kế này giống với lại thiết kế của máy GVC HRD337MS. Ở đây có hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng của audio khi chúng ta ghi băng. Ở dưới đây có 3 biến trở. Biến trở này là biến trở để chỉnh âm lượng cho headphone. Đây là jack headphone. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng hình ảnh. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Ở đây có công tắc dùng để chọn chế độ hiển thị của đèn VU. Chúng ta có thể chọn là tracking, off hoặc là hiển thị âm lượng audio. Đây chính là công tắc dùng để chọn loại băng khi chúng ta ghi, có thể là chọn SB hoặc EB. Đây chính là công tắc dùng để chọn video in. Và đây chính là một số công tắc dùng để chọn thiết lập timer. Model này được sản xuất vào năm 1986 và được dân chơi VHS trên toàn thế giới đánh giá là một trong những model đáng sưu tầm nhất của hãng GVC Victor. Đây chính là bên trong của máy. Phần bên phải này đó chính là phần dàn cơ, và bên trái này đó chính là phần mạch điện xử lý. Tấm mạch to phía trên này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý video và điều khiển hệ thống cũng như là điều khiển servo cho các động cơ. Những model được sản xuất trong giai đoạn này của GVC thì thường sử dụng những IC dạng PAC như vậy. Tấm mạch dưới đây đó chính là tấm mạch dùng để xử lý audio, bao gồm là audio normal và audio hi-fi. Chúng ta thấy là tấm mạch này có cấu trúc cũng khá là phức tạp và sử dụng rất nhiều tụ điện chất lượng cao, chứng tỏ là máy này rất quan tâm đến chất lượng của âm thanh. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Máy này sử dụng nguồn biến áp rất to. Nguồn này rất bền và đáng tin cậy. Đây chính là phần dàn cơ. Phần dàn cơ này sẽ có hai phần, đó chính là phần hộp băng và phần dàn cơ phía dưới. Đây chính là phần hộp băng. Hộp băng này sẽ nút băng theo chiều dọc. Và bên hông này đó chính là các bánh răng của hộp băng. Thiết kế hộp băng này là của Victor GVC nghĩ ra đầu tiên. Thì sau này có một vài model của những hãng khác thì có mua loại hộp băng của GVC, chẳng hạn như là chúng ta thấy là có Bana thì có máy AG CR102 sử dụng trong xe hơi. Ngoài ra cũng còn có Funai nữa.
Do cách thiết kế của loại dàn cơ này là có các bánh răng chỉ nằm ở một phía mà thôi, cho nên là để dẫn động học băng chạy ra chạy vào thì cần có một cái motor lớn để đảm bảo mô men mạnh. Phần dàn cơ phía dưới này là nguyên bản của nó, đó chính là dàn cơ sử dụng trong máy HRD337MS, loại dàn cơ mạ kẽm khá là thông dụng của hãng Victor GVC. Loại dàn cơ này chạy cũng khá là bền. Loại dàn cơ này thường có một tấm tôn dùng để chống nhiễu cho phần trống từ. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng là 6 mép từ, bao gồm là một cặp SB, một cặp EP. Đây chính là hai cặp mép từ ES4, rồi sẽ có một cặp hi-fi. Ngoại trừ phần hộp băng được thiết kế độc đáo, còn phần dàn cơ phía dưới thì nó chính là loại dàn cơ phổ thông bình thường. Loại này là loại dàn cơ mạ kẽm sử dụng rất là nhiều, rất phổ biến trong những máy GVC vào thập niên 80. Hiện máy này đang gặp lỗi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi sẽ cho một cuốn băng vào. Máy vẫn đút băng bình thường. Bây giờ tôi thử chức năng tua băng. Băng chỉ chạy một thời gian ngắn sau đó tự stop. Bây giờ tôi thử lên một lần nữa. Băng có chạy bình thường nhưng mà counter không đếm. Máy phát hiện counter không đếm cho nên là máy sẽ tự động stop. Bây giờ tôi thử bấm nút play nè. Ở mode play này cũng vậy, băng có chạy nhưng mà counter không đếm. Sau vài giây thì máy sẽ tự động unlocking. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Nguyên nhân của cái lỗi này đơn thuần chỉ là do counter không đếm. Chúng ta thấy là ở cái mode tua băng và mode play thì là băng vẫn chạy, nhưng mà do là máy không phát hiện được cái xung đếm từ reel cho nên là counter này không đếm. Và cũng như vì vậy thì máy là hiểu nhầm là cái reel không xoay cho nên là đã tự động stop để bảo vệ băng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khắc phục lỗi này. Đây chính là hai reel cuốn băng của máy. Ở phía dưới reel này sẽ có sensor dùng để phát hiện ra reel có xoay hay không. Thì nếu như mà reel xoay bình thường thì là sensor này sẽ báo tín hiệu về mặt điều khiển, và tín hiệu này có dạng là xuông vuông. Trong trường hợp mặt điều khiển này không phát hiện được xuông vuông, có nghĩa là nó phán đoán được là reel này không xoay và sẽ tự động stop để bảo vệ băng. Trong trường hợp này chúng ta thấy là reel này có xoay bình thường nhưng mà máy lại hiểu nhầm là stop. Vậy có khả năng là con sensor này báo tín hiệu về bị sai rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tiến hành kiểm tra sensor này. Đây chính là phía dưới của máy, chúng ta sẽ thấy rõ phần dàn cơ và một tấm mạch bên phải nữa. Tấm mạch bên phải này đó chính là tấm mạch tuner RF và demodulator. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Đây chính là động cơ cấp tăng, sử dụng động cơ DC loại to. Đây chính là motor trống từ. Và đây chính là motor rim để cuốn băng. Đây chính là block loading, bao gồm là motor loading, dây beo, rồi cam, các bánh răng loading vân vân. Đây là loại dàn cơ mạ kẽm khá thông dụng của hãng Victor GVC. Loại này được sử dụng rất nhiều, rất phổ biến trong các máy được sản xuất trong thập niên 80. Đây chính là phía dưới vị trí của hai reel cuốn băng. Và tùy vào mỗi loại dàn cơ, có loại thì sử dụng đến 2 sensor phát hiện cho cả hai reel, reel cuốn và reel xả, chẳng hạn như là model đời cao là HRS 8000. Còn riêng đối với loại model này thì chỉ có sử dụng một sensor duy nhất ở đây mà thôi. Sensor này dùng để phát hiện reel cuốn băng. Sensor ở đây là có tổng cộng là 5 chân. Và chúng ta có thể đoán được đây chính là sensor dạng phản quang. Dạng một bên là phát ánh sáng, một bên là thu nhận tia sáng lại. Ở bên hai chân này đó chính là LED hồng ngoại, và phần ba chân này đó chính là phototransistor. Giờ tôi cắm điện vào, mở nguồn lên. Bây giờ tôi sẽ đo điện áp của LED phát hồng ngoại, đó chính là chân này.
Điện áp của led hồng ngoại là khoảng 1,2V, là hoàn toàn bình thường. Đây chính là điện áp nguồn của phototransistor. Điện áp nuôi của phototransistor là 5V, là cũng bình thường. Bây giờ tôi sẽ dùng tay xoay reel và tôi kiểm tra tín hiệu xuất ra của sensor. Tín hiệu ngõ ra này là 3,5V, và khi mà tôi xoay reel thì chúng ta thấy là nó không thay đổi trạng thái gì cả, nó luôn ở mức là 3,5V. Chính vì vậy cho nên là reel xoay nhưng mà không có xung báo về từ sensor. Mạch điều khiển sẽ hiểu nhầm là reel không xoay, cho nên là sẽ báo lỗi và rơi vào trạng thái stop. Để thay sensor mới thì chúng ta sẽ xả những mối hàn và tháo sensor cũ ra. Nhưng mà loại dàn cơ này có một nhược điểm, đó chính là nếu như mà muốn tháo sensor này thì buộc phải lật cả tấm mạch này lên. Mà muốn lật cả tấm mạch này lên, chúng ta buộc phải tháo cả cáp tăng và tháo cả toàn bộ dàn cơ ra khỏi khung máy. Công việc này tưởng chừng như đơn giản nhưng mà rất công phu. Đây chính là phần hộp băng của máy. Hộp băng này sẽ vận chuyển băng theo chiều dọc. Đây chính là motor front loading. Và đây chính là hệ thống bánh răng. Cái bánh răng này chỉ đặt ở một phía mà thôi. Thiết kế rất là độc đáo của Vector GVC. Đây chính là sensor của reel. Sensor này có dạng là sensor quang chữ U. Một bên là phát hồng ngoại, một bên là thu hồng ngoại. Sensor đã bị hỏng rồi. Điều quan trọng nhất là chúng ta phải tìm ra một con giống hệt như vậy, chúng ta thay vào.
Ở đây tôi có một con giống hệt như vậy, bây giờ chỉ thay vào mà thôi. Bây giờ tôi dùng tay xoay riu. Đây, counter này có đếm rồi các bạn. Vậy là chúng ta đã thay sensor thành công. Sau khi thay sensor, chúng ta sẽ tiến hành test máy. Bấm nút tụ băng. Counter đã đến bình thường và hiện máy không còn tình trạng tự dừng sau vài giây. Bây giờ là tua ngược. Máy này có chức năng memory. Khi tua băng về vị trí 00 nó sẽ tự động stop. Khi tua lố về trước số 0 thì nó sẽ tự động tua ngược lại sao cho đúng về vị trí 4 số 0. Bây giờ là play. Máy lên hình và tiếng rồi các bạn. Hình ảnh của Victor rất sắc nét, tiếng hi-fi của dòng này rất hay ha.
Vậy năm nay tôi đã giới thiệu với các bạn đầu Victor HRD470. Đây là một đầu video rất là đặc biệt, tại vì chúng ta sẽ nhét băng theo chiều dọc. Đầu này có size nhỏ 34, có thể ghép được với lại những cái dàn hi-fi dạng trung. Vì có thiết kế đặc biệt cho nên là model HRD470 này được dân chơi video trên toàn thế giới đánh giá là một trong những model đáng sưu tầm nhất của hãng JVC Victor. Model này cho chất lượng âm thanh và hình ảnh cũng rất tốt. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm rất nhiều model khác độc đáo hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.